Lời Chúa trong sách Thánh Vịnh, chương 19. Ca tụng Đức Chúa, đấng tạo thành vũ trụ và ban hành luật pháp. Trời xanh tường thuật vinh quang Thiên Chúa, không trung loan báo việc tay người làm. Ngày qua mách bảo cho ngày tới, đêm này kể lại với đêm kia. Chẳng một lời một lẽ, chẳng nghe thấy âm thanh, mà tiếng vang đã dội khắp hoàn cầu, và thông điệp loan đi tới chân trời gốc biển. Chúa căng liều cho Thái Dương tại đó. Thái Dương xuất hiện như tân lang rời khỏi loan phòng, và vui sướng lên đường như tráng sĩ. Từ chân trời này Thái Dương xuất hiện, rồi chuyển vần mãi đến chân trời kia. Chẳng có chi tránh khỏi ánh dương nồng. Luật pháp Chúa quả là hoàn thiện, bổ sức cho tâm hồn. Thánh ý Chúa thật là vững chắc, cho người dạy nên khôn. Huấn lệnh Chúa hoàn toàn ngay thẳng, làm hoan hỷ cõi lòng. Mệnh lệnh Chúa xiết bao minh bạch, cho đôi mắt rạng ngời. Lòng kính sợ Chúa luôn trong trắng, tồn tại đến muôn đời. Quyết định Chúa phù hợp chân lý, hết thảy đều công minh. Thật quý báu hơn vàng y muôn lượng. Ngọt ngào hơn mật ong nguyên chất. Nên tôi tớ ngày đây sinh ra công học hỏi, ai giữ những điều này sẽ được nhiều lợi ích. Nhưng nào ai thấy rõ các lầm lỗi của mình, xin Ngài tha các tội con phạm mà chẳng hay. Xin cũng giữ cho tôi tớ Ngài khỏi kiêu ngạo, đừng để tính xấu này thống trị con. Như thế con sẽ nên vẹn toàn, không còn vương trọng tội. Lạy Chúa là núi đá cho con trú ẩn, là đấng cứu chuộc con, cúi xin Ngài vui nhận. Bấy nhiêu lời miệng lưỡi thân thưa, và bao tiếng lòng con thầm thỉ, mong được thấu đến Ngài. Tạ ơn Chúa.